đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Đầu năm 2021, bộ phim mở đầu cho dòng phim Đam Mỹ, Sơn Hà Lệnh, đã thật sự bùng nổ. Cách đây vài ngày, khi mới mở điểm đu băng, Sơn Hà Lệnh đã mở đầu với 8.3 điểm, tưởng chừng đó đã là số điểm siêu cao của một bộ phim Đam Mỹ rồi, nhưng không ngờ số điểm của bộ phim này lại co ngừng lại hoặc giảm xuống, mà lại ngày càng tăng lên và hiện giờ đã đạt 8.6 điểm đu băng, vượt qua 7.7 điểm của Trần Tình Lệnh và trở thành bộ phim Đam Mỹ có điểm đu băng cao nhất trong dòng phim Đam Mỹ ở thời điểm hiện tại. Những năm gần đây, những bộ phim truyền hình song nam chủ ngày càng trở nên phổ biến, không nhất thiết phải là những bộ phim đồng tính hoặc Đam Mỹ, những bộ phim không tập trung vào mối quan hệ, tình cảm của nam nữ chính vẫn rất thu hút người xem. Sau đây là bảng xếp hạng 10 bộ phim song nam chủ có số điểm đu băng cao nhất. Chấn Hồn đứng thứ 8 và Trần Tình Lệnh chỉ đứng thứ 5. Bộ phim xuất hiện đầu tiên là Năm Thành Hóa thứ 14 của Quang Hồng và Phó Mạnh Bá, xếp ở vị trí thứ 10 với 5.7 điểm đu băng. Phim Năm Thành Hóa thứ 14 được chuyển thể từ tiểu thuyết Đam Mỹ cùng tên của tác giả Mộng Khê Thạch do Thành Long giám chế. Cũng giống như Trần Tình Lệnh, đây là một trong những cuốn tiểu thuyết Đam Mỹ nổi tiếng được yêu thích và có thứ hạng cao trong các bảng xếp hạng. Bộ phim kể về hành trình phá án của hai chàng trai quan lục phẩm Đường Phím và Cẩm Y vệ tổng kỳ Tùy Châu. Trong một lần liên thủ, cả hai người phá kế hoạch của công tử Hầu ra thành công. Trong một vụ án khác vào một ngày nọ, chủ nhà trọ là Trương Thị vốn nổi tiếng hiền đức đột nhiên chết đi. Tuy bề ngoài nhìn như tự sát nhưng điểm đáng nghi lại tầng tầng, lớp lớp. Sau quá trình điều tra căng não, Đường Phím cũng tìm ra được hung thủ thật sự là chồng của Trương Thị. Vượt qua muôn vàn thử thách, dần đà cả hai nảy sinh tình cảm với nhau và cùng sát cánh bên nhau vượt qua nhiều gian khổ phía trước. Năm Thành Hóa thứ 14 cũng gặp không ít trắc trở khi phát sóng. Biên kịch của bộ phim lên Weibo tố đoàn phim bắt sửa đổi kịch bản khác với nguyên tác. Nguyên tác tiểu thuyết lấy bối cảnh là hai nhân vật nam chính. Biên kịch đã dựa trên nguyên tác đã viết lên kịch bản phim, nhưng đoàn làm phim không hài lòng, họ bắt nhất định phải có nữ chính, sau đó toàn bộ kịch bản dường như bị đạo diễn thay đổi, và cuối cùng, tên của biên kịch thậm chí còn không được nhắc đến. Chính kiểu thay đổi này đã khiến bộ phim khi lên sóng khác hẳn với nguyên tác trong tiểu thuyết. Ngoài những cảnh quay và các phục trang, thì sức hút của các nhân vật và tuyến tình cảm cũng yếu đi, nội dung của các vụ án cũng không đủ ly kỳ và hấp dẫn, được cư dân mạng đánh giá là một trong những bộ không nổi bật. Vị trí tiếp theo với 6.0 điểm đu băng xếp thứ 9 là Tân Tuyệt Đại Song Kiêu của Hồ Nhất Thiên và Trần Chiết Viễn đóng chính. Năm ngoái, tiểu thuyết kinh điển của Cổ Long Giang Hồ Thập Ác đã được làm lại. Đây là một trong những truyện kiếm hiệp được rất nhiều người yêu thích. Phiên bản mới này về cơ bản là sát với nguyên tác, thiết lập nhân vật và cốt truyện không sửa đổi nhiều. Đây được xem là một trong những lợi thế của bộ phim. Tuyệt Đại Song Kiêu nói về sự trả thù cay độc của cung chủ Di Hoa Cung vì thù hận, ghen tuông do tình yêu không được đáp lạ, nên đã ra tay hại chết vợ chồng Giang Phong, còn nhẫn tâm chia cắt hai đứa trẻ sinh đôi để chúng lớn lên thù ghét nhau, giết hại lẫn nhau. Vị cung chủ giữ và nuôi dưỡng Hoa Vô Khuyết, còn đứa trẻ còn lại là Tiểu Ngư Nhi thì giao cho bạn của Giang Phong là Yến Nam Thiên, cũng là người đàn ông nàng yêu, chăm sóc. Tuy nhiên, chất lượng hình ảnh và cảnh quay bị khán giả phàn nàn. Trang phục và nhiều cảnh quay không giống như trong phim truyền hình cổ trang. Diễn giải tính cách của các diễn viên chính không có gì mới lạ, và cũng không có điểm nhấn đặc biệt gì. Mặc dù Hồ Nhất Thiên rất đẹp trai trong phim, nhưng khả năng diễn xuất của anh ấy thì lại không nhận được sự đánh giá cao. Không lột tả hết được nội tâm và sự quyến rũ của nhân vật Hoa Vô Khuyết. Bộ phim cuối cùng chỉ đạt được 6.0 điểm đu băng. Ở vị trí thứ 8 là bộ phim Đam Mỹ nổi tiếng, Chấn Hồn, do Chu Nhất Long và Bạch Vũ đóng chính với 7.0 điểm đu băng. Chấn Hồn được chuyển thể từ tiểu thuyết cùng tên của tác giả Brit, thuộc thể loại viễn tưởng. Hai nhân vật chính của Chấn Hồn là Triệu Vân Lan và Thẩm Ngụy. Tác phẩm chủ yếu xoay quanh chuyện kiếp trước cùng kiếp sau của họ cùng quá trình lấy 4 thánh khí để miêu tả lại ván cờ giữa nhân gian, quỷ giới, tiên đồ. Chấn Hồn gồm 4 phần: Luân Hồi Quỷ, Sơn Hà Chù Y, Công Đức Bút và Chấn Hồn Đăng. Trước sự bùng nổ của Trần Tình Lệnh, thì Chấn Hồn được xem là phim tiêu biểu nhất của dòng phim tình huynh đệ. Dù Chấn Hồn đã được đổi thành Tình Anh Em, nhưng vẫn đầy ngọt ngào. Khi phát sóng đã nổi đình nổi đám đến mức trở thành hiện tượng một thời lúc bấy giờ. Tuy nhiên, kết phim đã khiến cho fan phim lẫn fan nguyên tác không khỏi tức giận và đau lòng. Rõ ràng kết truyện là he, nhưng biên kịch đã biến đổi nó thành be và khiến cho điểm đu băng tụt xuống chỉ còn 7.0.
nếu không bị vướng kết cục phim thì tin rằng bộ phim này đã có điểm số cao hơn rồi. Bộ phim Dân Quốc Kỳ Thám với 7.2 điểm đu băng của Hồ Nhất Thiên và Chương Vân Long đã đáp xuống vị trí thứ 7. Dân Quốc Kỳ Thám là một bộ phim truyền hình gây bất ngờ trong năm 2020. Đây là một kịch bản gốc, ngay từ đầu đã không được kỳ vọng nhiều, vì các bộ phim truyền hình dân quốc đã được khai thác rất nhiều, và thường những vụ án thời đó cũng không đủ hồi hộp gay cấn. Khán giả thích coi phim dân quốc cũng không nhiều, nên ban đầu đây không phải phim truyền hình trọng điểm. Dân Quốc Kỳ Thám là câu chuyện về cậu ấm Lộ Nghiêu, Hồ Nhất Thiên, đi du học Anh về với tư duy và năng lực suy luận siêu phàm, được Kiều Sở Sinh, Chương Vân Long, cảnh sát trưởng phòng tuần tra với thân thủ phi phàm mời làm cố vấn điều tra. Về sau hai người cùng với nữ phóng viên chính nghĩa đầy mình, Bạch Ấu Ninh, Tiêu Yến, cùng nhau lập nên đội trinh thám. Phá được những vụ án mạng tưởng như không thể phá, ba người tính cách quái dị, giữ vững chính nghĩa, duy trì trật tự an ninh trong thời đại loạn lạc. Không ngờ khi bộ phim được phát sóng, lại nhận được rất nhiều lời khen ngợi từ netizen, đến khi kết thúc bộ phim đã đạt được 7.2 điểm đu băng, phục trang và cảnh quay rất tinh tế, mối quan hệ của hai nam chính trong bộ phim rất thú vị. Tiết tấu nhanh, trung bình mỗi một tập là một vụ án, và các vụ án đều mạch lạc, logic, không lộn xộn. Nhân vật thám tử của Hồ Nhất Thiên rất đáng yêu, được đánh giá là một trong những bộ phim đáng xem. SC Ime án tập của Cao Hãn Vũ và Quý Tiêu Băng xếp ở vị trí thứ 6 với 7.4 điểm đu băng. SC Ime án tập được chuyển thể từ tiểu thuyết đam mỹ phá án nổi tiếng cùng tên tác giả Nhĩ Nhã. Bộ phim đã phải thay đổi những tình tiết, yếu tố đam mỹ và chuyển thể hóa thành ngôn tình vì lệnh cấm của Tổng cục Điện ảnh, Truyền hình Trung Quốc đối với thể loại bách hợp, đam mỹ trong các bộ phim chiếu mạng và truyền hình tại đại lục. Kể về cuộc đấu tranh sống còn giữa chính nghĩa và tà ác. Chúng ta bước trên con đường ánh sáng, là do có người đã ngăn trở bóng tối. Học thuật rốt cuộc là gì? Là ảo thuật hoa lệ, là phép thuật giết người vô hình, hay chỉ là chiêu số lấy lòng dân chúng? Cục Cảnh sát thành lập tổ điều tra đặc biệt, do đội trưởng Bạch Vũ Đồng và tiến sĩ tâm lý học Triển Diệu lãnh đạo, sẽ phá giải từng mê án cho bạn. SC Ime án tập không thực sự nổi tiếng, hay đạt được tiếng vang được mọi người biết đến. Nhưng điểm đu băng của bộ phim cũng rất cao với 7.4 điểm. Cốt truyện không gượng gạo và tuyến nhân vật thú vị. Mặc dù đã trở thành tình anh em, vẫn có những phân cảnh mập mờ giữa hai nam chính. Đó là một loại mờ ám và ngọt ngào một cách tự nhiên. Nhiều fan hâm mộ sau khi xem xong đã liên tục yêu cầu hãy ra tiếp phần 2, nhưng đến bây giờ vẫn không thấy động tĩnh gì về phần 2 của bộ phim. Bản chuyển thể của bộ phim này thậm chí còn được các fan nguyên tác của tiểu thuyết gốc đánh giá rất cao. Ở vị trí thứ 5 trong bảng xếp hạng top 10 phim song nam chủ có số điểm đu băng cao nhất là Trần Tình Lệnh của Tiêu Chiến và Vương Nhất Bác với 7.7 điểm đu băng. Thật bất ngờ, Trần Tình Lệnh chỉ được xếp thứ 5. Trên thực tế, điểm đu băng của bộ phim ban đầu đã từng vượt qua 8.0 điểm, cụ thể đã có lúc bộ phim lên 8.2 điểm đu băng. Sau khi bị ảnh hưởng bởi sự kiện 227 của Tiêu Chiến, một số lượng lớn anti-fan đã tràn vào trang phim để đánh giá thấp cho bộ phim, dẫn đến điểm đu băng của bộ phim đã bị giảm xuống chỉ còn 7.7. Ma đạo tổ sư, Trần Tình Lệnh xoay quanh nhân vật chính Ngụy Vô Tiện. Kiếp trước Ngụy Vô Tiện hắn là Di Lăng lão tổ, ma đạo tổ sư tu hắc đạo bị người nhà căm ghét, khiếp sợ. Cuối cùng hắn bị người bạn thân thiết nhất dẫn quân tiêu diệt. 16 năm sau hắn sống lại trong thân thể của Mạc Huyền Vũ, một thiếu gia thất sủng của Mạc Gia Trang. Tại đây hắn gặp lại cố nhân Lam Vong Cơ, Lam Trạm, cả hai rơi vào mớ rắc rối, cùng nhau đi tìm chân tướng sự việc. Lúc này Ngụy Vô Tiện phát hiện tình cảm đặc biệt của bản thân đối với Lam Trạm và biết được Lam Trạm là người vẫn luôn âm thầm đối tốt với hắn, chờ đợi hắn trong suốt 16 năm qua. Tuy số điểm đu băng có bị giảm, nhưng điều này vẫn không thể ảnh hưởng đến vị thế của Trần Tình Lệnh, là bộ phim hot nhất trong 2 năm qua trong dòng phim đam mỹ. Phim còn lọt đề cử top 50 phim truyền hình xuất sắc nhất thế giới do Tencent bình chọn. Trong khi đó, Tiêu Chiến và Vương Nhất Bác lọt danh sách 100 diễn viên xuất sắc nhất thế giới năm 2020. Kể từ thành công vang dội của Trần Tình Lệnh, liên tiếp những bộ phim đam mỹ đã được quay như Hạo Y Hành, Sát Phá Lan, Sơn Hà Lệnh, Chương Công Án. Ai cũng hy vọng phim của mình sẽ đạt được tiếng vang như Trần Tình Lệnh. Những bộ phim này đều sẽ được phát sóng vào năm 2021, nên năm 2021 còn được netizen gọi là năm của đam mỹ, hay đam mỹ 101. Bộ phim Sơn Hà Lệnh là bộ phim mở đầu cho dòng phim đam mỹ 101 của năm nay.
Vinh Quang Bình Phàm của Triệu Hữu Đình và Bạch Kính Đình với 7.8 điểm đu băng xếp ở vị trí thứ tư. Vinh Quang Bình Phàm được làm lại từ bộ phim Mi Sang Đình Đám một thời của Hàn Quốc. Ban đầu cư dân mạng cũng không mấy lạc quan hay hào hứng với phiên bản làm lại này, nhưng Vinh Quang Bình Phàm đã vượt lên gây được sự chú ý của người xem và đạt được số điểm đu bô băng là 7. 8. Bộ phim xoay quanh một ngày mới của chàng nhân viên văn phòng Tôn Dịch Thu. Với tấm bằng tốt nghiệp cấp 3, khó khăn lắm anh mới kiếm được một công việc và luôn phải thức dậy khi tất cả mọi người còn đang say giấc, chuẩn bị tươm tất để đi làm sớm. Trên con đường đi làm ấy, Tôn Dịch Thu gặp rất nhiều người, mỗi người trong mắt anh đều mang theo một mục đích sống nào đó. Người lớn vì cuộc sống mà nỗ lực, học sinh vì tương lai mà nỗ lực, cảnh sát vì trách nhiệm mà nỗ lực, chỉ có anh là mơ màng về động lực của bản thân. Trước đây, hầu hết các bộ phim truyền hình về công sở đều làm quá lên về môi trường làm việc và lồng ghép những yếu tố ngoài công sở vào phim, nhưng Vinh Quang Bình Thường thực sự là một bộ phim chỉ làm thuần túy về công sở. Tiết tấu cốt truyện cô đọng, không bị trập trạc. Mỗi tập đều có những điểm sáng. Những tân binh mới vào làm việc, những người chủ quản, giám sát khó tính, những quy tắc bất thành văn ở nơi làm việc, những cuộc đấu đá nội bộ giữa các đồng nghiệp, những cuộc ẩu đả bạo lực trong ngành, v.v. đều được thể hiện rất chân thực. Những bí mật về ngành nghề cũng được quay rất kỹ. Bộ phim này thực sự rất hay và đáng xem. Vị trí thứ 3 của bảng xếp hạng các phim song nam chủ có điểm số đu băng cao thuộc về Vượt qua hỏa tuyến của Lộc Hàm và Ngô Lỗi với 8.1 điểm đu băng. Phim kể về hai thanh niên, một người sống vào năm 2008 Tiêu Phong, Lộc Hàm, một người kia thì ở vào năm 2019 Lộ Tiểu Bắc, Ngô Lỗi, được kết nối qua thời gian, không gian bởi trò chơi Choreography. Trong bộ phim này kỹ năng diễn xuất của Lộc Hàm được khen ngợi rất nhiều. Esports, thể thao điện tử, là một trong những đề tài rất được giới trẻ yêu thích, thêm vào đó là sự kết hợp của hai nam minh tinh đình đám, sở hữu lượng fan đông đảo trong giới giải trí hiện nay. Hình ảnh từng nhân vật trong Vượt qua hỏa tuyến đều sống động, cốt truyện mượt mà, lời thoại, giọng văn tươi mới, hài hước nhưng vẫn tỉ mỉ và tinh tế, có yếu tố hài hước. Chẳng có gì lạ khi phim được khán giả đón nhận nồng nhiệt và đạt số điểm đu băng cao ngất ngưỡng. Bằng điểm đu băng với bộ phim Vượt qua hỏa tuyến đều là 8.1 điểm đu băng, nhưng bộ phim Đam Mỹ, Bên tóc mai không phải là hồng đường của Huỳnh Hiểu Minh và Doãn Chính được xếp ở vị trí thứ 2. Bên tóc mai không phải là hồng đường là một bộ phim gây bất ngờ trong năm 2020. Cũng như Trần Tình Lệnh và các phim Đam Mỹ khác, bộ phim cũng bị áp lực với phía kiểm duyệt. Nhưng bộ phim này lại có ưu thế lớn nhờ vào hai nam chính đã nổi tiếng từ trước là Huỳnh Hiểu Minh và Doãn Chính. Được xem là bộ phim Đam Mỹ có ưu thế lớn nhờ diễn viên khi vừa được khởi quay. Tuy có hai diễn viên nổi tiếng và đều là phái thực lực đóng, nhưng bộ phim vẫn không thể vượt qua được cái bóng của phim Đam Mỹ nổi tiếng Trần Tình Lệnh. Trước đó Vương Nhất Bác và Tiêu Chiến lúc đóng Trần Tình Lệnh thực sự tiếng tăm không thể bằng được hai người này. Nhưng với bộ phim này Huỳnh Hiểu Minh đã thoát được cái danh chỉ diễn vai ông trùm trong nhiều năm. Bên tóc mai không phải Hải Đường Hồng là câu chuyện kể về Bắc Bình những năm 30 của thế kỷ trước. Trình Phượng Thai, Huỳnh Hiểu Minh, một thương nhân giàu có yêu nước và thương tế nhị, Doãn Chính, một danh tài kinh kịch kiêm thương nhân. Bởi vì gặp mặt, kết duyên, hai người cùng kề vai sát cánh trải qua khói lửa chiến tranh và bách biến ở Lê Viện, niềm tin vào việc phục hưng nền kinh kịch đang dần mài mòn của nước nhà và lý tưởng cao cả không tiếc hy sinh tính mạng bảo vệ tổ quốc. Cuối cùng cùng nhau khích lệ chống lại vận mệnh tàn khốc. Bên tóc mai không phải là hồng đường, được xem là một bộ phim đầu tư kỹ lưỡng. Phục trang, các cảnh quay rất tinh tế. Bộ phim được chuyển thể từ truyện Đam Mỹ cùng tên rất nổi tiếng. Mặc dù nó đã được biến đổi thành Tình Anh Em, nhưng những cảm xúc của bộ phim vẫn rất tinh tế và chân thành. Và bất ngờ nhất là Huỳnh Hiểu Minh và Doãn Chính lại thực sự tạo ra được cảm giác couple. Các nhân vật từ chính đến phụ đều diễn rất sống động và chân thực. Xem đến tập cuối sẽ khiến cho bạn phải khóc vì bộ phim này. Nhà vô địch của dòng phim song nam chủ hiện tại là Sơn Hà Lệnh, với điểm đu băng khởi đầu là 8.3 điểm và hiện tại đã lên 8.6 điểm. Sơn Hà Lệnh được xem là bộ phim Đam Mỹ phát sóng đầu tiên mở màn cho làn sóng phim Đam Mỹ năm 2021, cũng chịu nhiều áp lực từ bộ phim nổi đình nổi đám Trần Tình Lệnh. Trước khi bộ phim được phát sóng một ngày, bộ phim liên tục dính phải lùng xùm về việc cọ nhiệt và bắt chước Trần Tình Lệnh. Nhưng không ngờ được bỏ qua những cãi vã về PR bẩn và cọ nhiệt thì Sơn Hà Lệnh đã thực sự chiến thắng.
Mặc dù Trần Tình Lệnh không bị ảnh hưởng bởi sự kiện 227 của Tiêu Chiến, thì điểm số đu băng ban đầu 8.2 vẫn không cao bằng Sơn Hà Lệnh. Sơn Hà Lệnh được chuyển thể từ tiểu thuyết Ăn Khách cùng tên của Viết. Bộ phim là câu chuyện tình cảm của Chu Tử Thư, thủ lĩnh Thiên Song đứng trên vạn người chỉ dưới một người, và Ôn Khách Hành, kẻ đứng đầu của quỷ cốc ghê giận. Cả hai sẽ trải qua quá trình làm phiền, trọc khuấy lẫn nhau, sau đó là song hành trong những trận chiến để có được cuộc sống hạnh phúc. Trước khi bộ phim được chiếu trong các bảng xếp hạng các phim Đam Mỹ 101 có nguy cơ flop nhất, thì Sơn Hà Lệnh luôn đứng đầu, vì ngoại hình hai nam chính không được nổi bật lắm, và chất lượng cũng như đầu tư của bộ phim không bằng được các phim Đam Mỹ khác. Không ngờ sau khi bộ phim được phát sóng, Sơn Hà Lệnh đã ngay lập tức lên hot search trên Weibo. Dù mang tiếng là tình huynh đệ, nhưng vẫn sặc mùi đam mỹ giữa hai nhân vật nam chính. Những cảnh tình cảm mập mờ vẫn được trình diễn đầy trên màn hình. Ngoài ra nhịp điệu và cốt truyện của bộ phim cũng rất hay, bám sát nguyên tác, không hề lê thê hay dài dòng.